vì ngày em đến là ngày tuyết rơi mùa hè, bầu trời lấp lánh những cánh hoa như sao tỏa bay. Và dù anh có trở lại vẫn nguyên lời thề, vì màu nở trắng em cài là hoa tuyết không tàn. Đã có những lúc tôi nhìn lại, cuộc tình đó bỗng em đã xa rồi. Thế giới có mấy người yêu nhớ suốt đời. Da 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 da. Khúc sau F G, các bạn thấy câu này thì mình vẫn dừng lại, mình xử lý theo cách cũ là trải qua, hoặc là như vừa rồi vừa đánh cho các bạn thấy là mình sẽ đi qua B-I-M. Hiding from the rain and snow. Cách bóp ballad lại bình thường, hoặc là hiding from the rain and snow, trying to forget but I won't let go. Looking out around the street. Lợi dụng lúc đầu đơn giản, đánh thì chúng ta sẽ tập hợp âm, còn tay phải cứ đệm xuống và nhớ là nhịp chân cho đều là được, đánh giữ nhịp chân. Nếu các bạn không nhịp chân không sao hết, các bạn tự canh chỉnh thời gian cho nó đúng thời gian diễn ra. Đoạn điệp khúc thì các bạn đánh tương tự. Rồi mai tay em tung bay, bay đến những chân trời xa. Người nghe luôn ghi trong tim, màu da tiếng nói người Việt Nam. Dành tình yêu tặng cho đời, dành tình yêu tặng cho người. Và niềm tin trong em luôn rực cháy. Nụ cười em luôn ở đây, thế giới sẽ nhận.